Ban huấn luyện chúng ta hãy cố gắng thật nhiều để trận chung kết này chúng ta đem huy chương vàng và cúp vô địch về cho tổ quốc chúng ta. Mặc dù vào tới trận chung kết đây là một niềm hãnh diện cũng như là một điều không tưởng của đội tuyển chúng ta rồi, nhưng không có điều gì chúng ta không mơ ước và không có điều gì chúng ta cũng khát khao rằng Việt Nam sẽ mang cúp U23 về cho quốc gia. Qua báo Vietnamnet cho phép vượng dâu xin gửi tới toàn thể ban huấn luyện cũng như đội tuyển U23 Việt Nam của chúng ta một sức khỏe dồi dào, một sự may mắn và tinh thần nêu cao tính dân tộc, con rồng cháu tiên để mang cúp về cho quốc gia chúng ta. Nếu nói về dự đoán tỷ số thì tôi nghĩ rằng là trận này với cái niềm kiêu hãnh dân tộc thì tôi nghĩ trận này Việt Nam sẽ thắng. Thế nhưng mà nếu xét một cách thực tế ra thì tôi nghĩ rằng là rất dễ trường hợp hòa sẽ xảy ra và chúng ta sẽ thắng họ trên chấm phạt đền. Còn nếu nói về thành tích đối đầu thì chúng ta đang thua Uzbekistan, nhưng chúng ta gạt qua điều đó thì hãy đợi một sự may mắn của huấn luyện viên Park Hang-seo và đội tuyển U23 Việt Nam. Chào các bạn, chúng ta đang cùng hồi hộp chờ đợi cho đến ngày trái bóng của trận chung kết giữa đội U23 của Việt Nam đá với đội Uzbekistan. Và có lẽ lúc này tất cả các bạn cũng giống như Thảo Vân, chúng ta đều cùng mong đợi, đều cùng tin tưởng và hy vọng rằng các chàng trai quả cảm của chúng ta, các chiến binh của chúng ta sẽ giành chiến thắng. Các chàng trai của U23, các em đã chiến đấu với một tinh thần tuyệt vời, một tinh thần quật cường, và chúng tôi hy vọng rằng các em cũng sẽ tiếp tục với tinh thần đó ở trận chung kết sắp tới. Các em hãy tiến lên, triệu con tim của Việt Nam đang ở bên các em, và tất cả chúng tôi cùng chờ đợi đón các em trở về với tư cách của những người chiến thắng. Thảo Vân xin dự đoán kết quả giữa trận Việt Nam và Uzbekistan sẽ là 2-1 nghiêng về Việt Nam, tất nhiên đội bóng yêu dấu của chúng ta. Các em hãy cố gắng, các em hãy quyết tâm và các em hãy tiến lên. Tất cả chúng tôi chờ đón các em trở về. Chiến thắng xin chúc cho tất cả các chiến binh của U23 Việt Nam vững tin và chiến thắng trong trận chung kết với Uzbekistan. Việt Nam vô địch, tỷ số dự đoán là 2-1 nghiêng về U23 Việt Nam. Thưa quý vị đã biết rằng là trận Qatar và U23 Việt Nam vừa qua, Trà My đã đoán đúng sau loạt đá penalty. Bùi Tiến Dũng đã đẩy được 2 quả penalty ra và kết quả là Việt Nam đã lọt vào chung kết. Và tôi vô cùng sung sướng bởi vì tôi là một trong những người đoán đúng tỷ số, đoán đúng được trận đấu diễn ra như thế nào. Tôi rất hạnh phúc và rất vui mừng. Và còn bây giờ là chúng ta sắp sửa đoán trận chung kết. Tôi mong rằng U23 Việt Nam sẽ chiến thắng và điều đó chắc chắn rồi. Tôi sẽ dự đoán là 2-1 nghiêng về Việt Nam và Việt Nam sẽ chiến thắng.